Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chiên bò viên nha. Hôm nay bạn Lê Gia Huy đi siêu thị rồi và mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chiên bò viên. Cái này là bạn Lê Gia Huy nói cho mình biết. Hôm nay trời mưa nên nó rất ồn. Các bạn nghe nó có ồn không? Nếu ồn thì để lại nhận xét nha. Chúng ta cần một cái chảo thiệt luôn. Này, cái này cái bếp, các bạn cẩn thận nha. Hay kêu người lớn làm cũng được. Mấy video trước các bạn không có like hay để lại nhận xét, hay không thích hay đăng ký mà là bạn Lê Gia Huy rất buồn. Các bạn xem video này xong thì hãy để lại nhận xét, like hoặc không thích, đăng ký để cho mình và bạn Lê Gia Huy vui và có tinh thần làm nhiều video khác nữa nha. Đồ chấm, tương đen và tương ớt. Các bạn xem kỹ hơn nha. Các bạn cần bịch giò viên. Thời viên này thì mình ăn được mấy bữa rồi mà mình không có thời gian để quay, các bạn thông cảm nha. Cái giá để vớt bò viên. Dầu ăn gì cũng được hết. Đầu tiên chúng ta bật lửa lên. Bà Bảy của mình nói chuyện đó, các bạn thông cảm nha. Cái này là của bà Bảy mình làm giúp. Chúng ta bỏ dầu ăn vào, một lượng dầu ăn ha. Bật lửa lớn lên vừa đủ thôi nha các bạn. Lấy bò giò viên trong bọc ra và chiên. Chiên khoảng 5 phút là bò giò viên của chúng ta sẽ chín nha. Có một bò giò viên nó đã sắp chín rồi nè các bạn. Khi chiên xong thì các bạn lấy 2 cái chén đợn hay là cái gì cũng được hết. Các bạn mình đảo cho nó đều, chín nhanh ha. Qua nó bốc lên mùi rất là thơm luôn các bạn. Nó đã hơi vàng rồi. Bạn múc cây chén. Còn dầu thì chúng ta đổ bỏ và tắt lửa luôn. Video của mình đến đây là đã kết thúc rồi. Các bạn nhớ like, subscribe, share, để lại nhận xét và đăng ký kênh Gia Huy Channel nha. Bye bye.